Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 237, sau khi Thạch Hạo đập bay hai tên của team viện, đám người Tào Vũ Sinh đã liền đi tới kề vai sát cánh và thị uy sức mạnh trước đối thủ. Lúc này, trước lời khiêu khích của Thạch Hạo, cái tên Tử Nhật Thiên Quân rốt cuộc cũng lò mặt ra, đứng trực diện với nam chính. Nhất thời, khi thân ảnh của hắn ta đáp xuống hư không, một tiếng nổ ầm ầm bạo phát khiến mặt đất như rung động, khói bụi không ngừng tản ra. Đứng đối diện nhau, hai bên liền xảy ra một cuộc võ mồm hết sức quyết liệt. Đáng tiếc cho tên kia, võ mồm hắn sao là đối thủ của Thạch Hạo. Chỉ sau vài lời khiêu khích, tên kia rốt cuộc cũng không nhịn được nữa mà động thân, lắc nhẹ người, không gian xung quanh hắn liền sụp đổ. Phía sau lưng, từng khoảng không gian như hư ảo hiện ra, sắc màu hết sức rực rỡ, uy áp tỏa ra khắp nơi này như muốn thị uy sức mạnh. Đồng thời, từ trong không gian bảy màu kia, một hư ảnh bàn tay khổng lồ cũng từ từ xuất hiện sau lưng Tử Nhật Thiên Quân, đứng sừng sững giữa trời. Đối diện với hắn ta, Thạch Hạo liền nói đồng đội mình lùi lại, còn mình, anh ấy lặng yên chờ đợi đối thủ ra đòn. Sau vài lời thị uy, Tử Nhật Thiên Quân đã liền ra tay. Nhất thời, từ trên trời cao, bàn tay khổng lồ kia đã liền mang uy áp ập xuống người Thạch Hạo. Thế vậy, Thạch Hạo liền vung tay, ánh vàng tỏa sáng, một đòn công kích khủng bố đã ngay lập tức phóng đến hư ảnh bàn tay kia. Khoảnh khắc va chạm, một tiếng ầm ầm nổ vang khắp đất trời, mặt đất như nổ tung, khói bụi tung bay mịt mù. Thế nhưng, sau hai đòn va chạm đó, cuộc chiến bây giờ mới đến hồi gay cấn. Nhất thời, từng hư ảnh bảo thuật hiện ra khắp đất trời, màu vàng như muốn chiếu rọi cả hư không. Đồng thời, khi bảo thuật bạo phát, từng hư ảnh phượng hoàng cất tiếng hót vang trời cũng liền hiện ra. Cứ như vậy, hai người giao chiến vô cùng quyết liệt, từng đòn va chạm ầm ầm không ngừng nổ vang khiến nơi đây rung động. Đến cảnh giới này, mỗi lần thi triển bảo thuật, hư không như bị cả hai xé nát, một thế giới mới hư ảo hiện ra là mọi người cũng phải kinh hãi. Thế nhưng, cuộc chiến này cũng chẳng kéo dài được lâu, sau vài lần so tài bảo thuật, Tử Nhật Thiên Quân rốt cuộc cũng không thể trụ được nữa. Sau một đòn mạnh mẽ va chạm, hắn ta bị Thạch Hạo lao tới tung cước, một đạp chấn bay đối thủ về phía sau hàng trăm mét mới dừng lại được. Dù thua trận, Tử Nhật vẫn không phục, hắn viện cớ rằng mình cố chấp áp chế tu vi xuống thiên thần cảnh nên mới thua, nếu ở hư đạo cảnh thì chắc chắn sẽ nghiền nát Thạch Hạo. Lời chưa dứt thì ở phía xa, ba đại chí tôn khác đã đồng loạt ra tay. Thấy vậy, Tử Nhật Thiên Quân cũng liền vận Hồng Mông Tử khí trợ giúp đồng đội. Gần đó, Lam Tiên điều động Cửu Đại Thần Đồng, thả ra yêu long bị phong ấn trong 3000 năm. Nhất thời, ở giữa không trung, lấy 4 tên chí tôn kia làm trung tâm, một cột sáng liền phóng thẳng trời cao, làm nơi đây xuất hiện dị tượng. Khi hư không bị xé rách, trời cao đã liền xuất hiện từng tia lôi điện đánh xuống. Sau vết rách, hư ảnh một con rồng vàng rực tỏa ra uy áp cùng tiếng gầm kinh thiên xuất hiện trước mắt Thạch Hạo và há cái miệng rộng như muốn nuốt chửng. Lấy anh ấy, uy áp đó làm ai ai cũng phải khiếp sợ và kinh hãi tột độ. Từ phía hợp lực vây kín Thạch Hạo giữa chiến trường, thế nhưng nam chính vẫn không sợ hãi, cho dù là chân long khổng lồ cũng chả là gì hết. Ngay lập tức, ánh vàng từ trên người Thạch Hạo bạo phát, sau đó anh ấy liền cầm cây kiếm vàng rực trên tay và lao về phía con rồng kia mà giao chiến. Cứ thế, 1 địch 3, trận chiến này khiến trời long đất lở, ba chí tôn bại không kịp kiêu ngạo thì đã bị dội một gáo nước lạnh, vì họ đã đánh giá sai, tưởng rằng Thạch Hạo không có hạt giống hoàn mỹ, nhưng đâu ngờ nam chính thành công lấy thân làm chủng. Chẳng mấy chốc, con chân long vàng rực kia đã bị Thạch Hạo đập cho tan tác, Tử Nhật Thiên Quân lấy ra chiến tích tử kim. Phía bên kia, Lam Tiên thì dùng 9 đại thần thú chi pháp, lam quang dập trời, đối diện với đối thủ, Thạch Hạo chỉ nhẹ thở ra một hơi, một chiêu tung ra đã liền xé nát 9 thần thông của Lam Tiên, đến áo choàng hắn cũng rách nát. Yêu long của Đại Hư Đà vừa gầm lên, còn chưa kịp xoay người thì đã bị Thạch Hạo trói thành dây lưng, đến cả linh thú cũng bị một chưởng đánh nát thần hồn, bị nguyên thần của Thạch Hạo trà đạp không thương tiếc. Cứ như vậy, cuộc chiến giữa Thạch Hạo cùng ba tên chí tôn diễn ra vô cùng quyết liệt, một màn long tranh hổ đấu bùng phát dữ dội. Mặc dù Thạch Hạo lấy 1 địch 3, anh ấy vẫn chiếm thế thượng phong và đập cho địch nhân một trận không thương tiếc, khiến bọn hắn vô cùng phẫn nộ. Càng chiến Thạch Hạo lại càng hăng, anh ấy công kích đám người kia quyết liệt vô cùng, đám người kia cũng chỉ biết dùng từ kinh hãi để hình dung. Tuy nhiên, bọn chúng lại có rất nhiều pháp bảo xịn sò, bởi vậy mà muốn đánh bại bọn chúng, Thạch Hạo cũng gặp phải rất nhiều khó khăn. Và liệu rằng tiếp theo, cuộc chiến sẽ còn diễn ra như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!